Bây giờ tìm ra ba rồi, ba không còn sống nữa. Em sanh ra tại Tuy Hòa, là sau 3 ngày sau khi em sanh là mẹ em bỏ em vô một cái rổ rồi bỏ trước cái quán bar của một người, cái quán bar mà mẹ em và ba em hay gặp nhau ở đó. Một buổi sáng tưởng chừng bình thường nhưng lại trở thành dấu mốc không thể nào quên trong cuộc đời Nguyễn Ngọc Tâm. Sau hơn 40 năm rong ruổi, mò mẫm trong bóng tối của ký ức rời rạc, anh cuối cùng cũng tìm ra manh mối về cha mẹ ruột của mình. Thế nhưng, cái khoảnh khắc mà anh hằng ao ước được gọi hai tiếng ba ơi lại không bao giờ đến được. Người cha mà anh mòn mỏi tìm kiếm đã rời xa thế giới này từ lâu, bỏ lại đứa con chưa một lần được biết mặt. Thông tin đến bất ngờ như một cơn sóng vỗ mạnh vào tâm trí. Mấy chục năm qua, anh vẫn tự hỏi mình là ai, từ đâu mà đến. Trong suốt quãng đời ấy, không một bức ảnh, không một dòng chữ, không một kỷ vật nào cho anh dấu vết của cha mẹ. Chỉ có những câu nói lạnh lùng, những lời đồn đoán mơ hồ và cả ánh mắt tò mò của người đời về một đứa trẻ con lai không rõ gốc gác. Ngày hôm đó, khi kết quả xét nghiệm ADN trả về, trên màn hình hiện lên một cái tên, Chris Murray, bác ruột bên nội của anh. Rồi qua những cuộc trò chuyện run rẩy đầy hồi hộp, anh biết được cha mình tên Danny, một cựu binh Mỹ. Nhưng trái tim vừa kịp reo lên thì cũng ngay lập tức chìm xuống. Ông đã mất từ năm 1989 trong một vụ tai nạn rồi. Cả đời đi tìm, giờ đã tìm ra, nhưng là quá muộn. Cảm giác như một cánh cửa vừa mở ra liền khép lại ngay trước mặt. Anh lặng người, nước mắt chảy mà không biết mình đang khóc vì vui hay vì đau. 43 năm cầu nguyện, mong một lần gặp mặt, giờ chỉ còn lại khoảng trống không thể lấp đầy. Nhưng số phận dường như chưa muốn để câu chuyện khép lại ở đó. Trong nỗi hụt hẫng, một tia sáng khác lại lóe lên từ cùng kết quả ADN ấy, manh mối dẫn anh đến người mẹ ruột mà anh tưởng đã mất từ lâu. Đây là câu chuyện có thật về hành trình gần nửa thế kỷ đi tìm cha mẹ của một người con lai Việt, Mỹ. Một hành trình đầy mất mát, nhưng cũng đong đầy những giọt nước mắt hạnh phúc. Trong suốt câu chuyện, bạn sẽ thấy được những khúc quanh bất ngờ, những phép màu tưởng chừng không thể, và trên hết là sức mạnh của tình thân. Mời bạn cùng tôi theo dõi đến cuối câu chuyện này, từ những ngày đầu đời bị bỏ lại trước cửa quán bar, cho đến giây phút đoàn tụ khiến hàng triệu người rơi lệ. Hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận, và đừng quên nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện đầy nhân văn như thế này. Còn bây giờ, chúng ta bắt đầu ở khoảnh khắc mà Nguyễn Ngọc Tâm, sau nửa đời tìm kiếm, cuối cùng cũng tìm ra thân thế của mình. Ngày 12 tháng 9 năm 1975, Nguyễn Ngọc Tâm chào đời trong một buổi sáng yên tĩnh ở Tuy Hòa. 3 ngày sau, khi hơi ấm của mẹ còn chưa kịp quen, anh đã bị đặt trước cửa một quán bar nhỏ ven đường. Không ai biết chính xác khoảnh khắc ấy diễn ra như thế nào, chỉ biết rằng bà chủ quán, một người phụ nữ đã trải qua nhiều năm buôn bán ở phố, là người đầu tiên phát hiện ra đứa bé đỏ hòn được quấn vội trong một tấm vải mỏng. Quán bar này, theo những câu chuyện rời rạc mà sau này anh được nghe, từng là nơi cha mẹ anh gặp nhau. Mẹ anh, bà Lan, khi đó 23 tuổi, làm phụ việc cho một quán ăn gần đó. Công việc đơn giản, bưng bê, dọn dẹp, thỉnh thoảng phụ nấu. Còn cha anh là Danny Murray, một người lính Mỹ đóng quân tại Tuy Hòa từ năm 1973 đến đầu 1975. Họ gặp nhau trong một lần Danny ghé quán, khi giúp Lan bê khay đồ nặng. Từ những câu chào vụng về đến những buổi chiều cùng đi dọc bờ biển năm 1974, tình cảm này nở giữa hai con người vốn biết trước sẽ phải xa nhau. Năm 1975, tin quân đội Mỹ sắp rút về nước lan khắp thị xã. Những ngày cuối cùng, Danny không còn đến quán. Lan tìm mọi cách để gặp anh, nhưng căn cứ lính đã siết chặt. Rồi một buổi sáng, cô nghe tin đoàn lính cuối cùng đã rời cảng, trong đó có Danny. Không một lời từ biệt, không một tấm hình để lại. Vài tuần sau, Lan nhận ra mình đã mang thai được hơn 3 tháng. Cảm xúc khi ấy rối bời, vừa hoang mang, vừa hạnh phúc. Cô nghĩ nhiều về Danny, liệu giờ này anh đang ở đâu, có biết mình sắp làm cha không? Nhưng mọi thứ chỉ là câu hỏi treo lơ lửng. Tháng đầu năm, Lan sinh một bé trai. Cô đặt tên con là Nguyễn Ngọc Tâm. Nhưng cuộc sống sau chiến tranh đầy khắc nghiệt. Không có chồng, lại mang tiếng liên quan đến lính Mỹ, Lan phải đối mặt với ánh mắt dị nghị của người đời. Trong một quyết định đau lòng, vì hoàn cảnh và nỗi sợ không đủ sức nuôi con, cô gửi Tâm cho bà Vân chủ quán bar quen biết với Lan, người sau này là mẹ nuôi của cậu bé. Lan nghĩ chỉ gửi tạm vài hôm rồi sẽ đón con về. Nhưng định mệnh đã sắp đặt khác. Trên đường ra Nha Trang làm giấy tờ, cô gặp tai nạn ở đèo Cả.
phải nằm viện hơn 3 tuần. Khi trở lại Tuy Hòa, bà Vân đã dọn đi mất, hỏi khắp nơi không ai biết tung tích. Bà chủ quán bar không có con, thương cảm trước cảnh một sinh linh bị bỏ rơi, đã quyết định nhận anh làm con nuôi. Những tháng ngày đầu đời của Tâm trôi qua trong vòng tay của mẹ nuôi, với tiếng nhạc sập sình của quán, tiếng trò chuyện của khách và ánh đèn mờ ảo mỗi khi tối xuống. Đó không phải là một tuổi thơ sung túc, nhưng ít nhất anh có một chỗ dựa và cảm giác được yêu thương. Đầu năm 1976, biến cố ập đến. Do có mối quan hệ với lính Mỹ, mẹ nuôi bị chính quyền tịch thu toàn bộ tài sản, quán bar bị đóng cửa, bà bị đưa đi cải tạo 6 tháng. Khi ấy Tâm mới vài tháng tuổi, bà mang anh theo vào trại cải tạo. Đó là những tháng ngày khắc nghiệt, nhưng ít ra anh vẫn có mẹ nuôi bên cạnh. Sau khi mãn hạn giữa năm 1976, mẹ nuôi không còn gì trong tay. Cuộc sống buộc bà phải gửi Tâm về sống với bà ngoại ở quê. Từ đây, tuổi thơ của anh rẽ sang một hướng khác gai góc và thiếu vắng tình thương. Ở nhà ngoại, anh sống như một người ngoài. Những lời nói lạnh lùng của bà ngoại in sâu vào tâm trí. Ê, mày không có máu mủ gì ở đây. Ngày nào mày làm thì mới được ăn. Tâm phải làm đủ việc để có cái ăn, từ cày ruộng, hái củi, đến làm thuê vặt. Đôi bàn tay non dính bùn đất từ tờ mờ sáng đến khi trời tối. Ở làng, đứa trẻ mang dòng máu Lai Mỹ như anh luôn là đề tài cho những lời xì xào. Con của đế quốc Mỹ, cụm từ anh nghe đi nghe lại nhưng không hiểu nghĩa. Mỹ là gì? Ở đâu? Cha mình là ai? Không ai trả lời, và cũng không ai muốn giải thích. Đôi khi, anh lặng lẽ nhìn mình trong tấm gương mở, tự hỏi vì sao mái tóc, đôi mắt lại khác những đứa trẻ xung quanh. Những năm tháng ấy dạy cho Tâm cách chịu đựng và tự lập, nhưng cũng để lại trong lòng cậu bé một khoảng trống lớn. Không ký ức về cha, không hình dung về mẹ, và càng không có câu trả lời cho câu hỏi mình thuộc về đâu. Anh chỉ biết mình phải sống tiếp, cho dù là trong sự thờ ơ của gia đình và ánh mắt dò xét của người đời. Khi nhớ lại, Tâm vẫn nói rằng những tháng ngày ở với mẹ nuôi là những ký ức ấm áp hiếm hoi. Dù bà không còn ở bên lâu, nhưng ít ra, thời khắc đó anh được ôm ấp, được nghe tiếng ai đó gọi mình bằng một cái tên thân thuộc. Chính ký ức đó đã trở thành điểm tựa tinh thần, giúp anh đi qua những năm tháng khắc nghiệt sau này. Năm 1989, một chính sách đặc biệt của Hoa Kỳ bắt đầu mở ra cánh cửa cho hàng ngàn phận đời Lai Mỹ, Việt. Đạo luật American Homecoming Act được thông qua, cho phép con Lai Mỹ sinh ra trong chiến tranh cùng gia đình họ được định cư tại Mỹ. Chỉ trong vài năm, hơn 23.000 đứa trẻ và khoảng 67.000 thân nhân đã rời quê hương, mang theo hy vọng về một cuộc sống mới. Thông tin ấy đến với làng quê Phú Yên của Tâm như một cơn gió lạ. Với những người trong xóm, đó là cơ hội đổi đời, nhưng không phải ai cũng có điều kiện để đi. Nhiều gia đình khá giả sẵn sàng bỏ tiền để mua một đứa trẻ Lai, làm giấy tờ nhận con nuôi, từ đó được đi theo diện bảo lãnh. Và đó cũng là lúc cuộc đời của Tâm rẽ sang hướng khác. Một gia đình quen biết mẹ nuôi tìm đến. Họ ngỏ ý muốn nhận Tâm làm con để cùng đi Mỹ. Mẹ nuôi, trong cảnh nghèo khó và bất lực, nên bà đồng ý với số tiền là 2 cây vàng. Với người lớn, đó là một cuộc mua bán. Nhưng với cậu bé Tâm lúc ấy chỉ biết, đó chỉ đơn giản là có người lo cho mình đi Mỹ. Anh không biết, tờ giấy nhận con nuôi kia là tấm vé đưa mình sang bên kia nửa vòng trái đất, cũng như là một dấu chấm hết cho tuổi thơ ở Việt Nam. Ngày chia tay, không có nhiều nước mắt. Tâm còn quá nhỏ để hiểu rằng mình sẽ không còn được sống cùng mẹ nuôi nữa. Cậu chỉ thấy xung quanh xôn xao, mọi người nói về một xứ sở giàu có, nơi cuộc sống sung sướng hơn. Trong trí tưởng tượng của cậu bé, nước Mỹ là một nơi đầy màu sắc, giống như những tấm ảnh hiếm hoi được ai đó truyền tay. Khi đặt chân xuống sân bay Mỹ, tất cả mọi thứ đều xa lạ, ngôn ngữ, khí hậu, con người. Tâm bỡ ngỡ trước những tòa nhà cao tầng, đường phố rộng thênh thang và những khuôn mặt không giống bất kỳ ai ở quê nhà. Những ngày đầu, cậu lạc lõng như một chiếc lá rời cành. Mỗi lần nghe ai đó nói chuyện, cậu chỉ nghe thấy những âm thanh lạ tai, không hiểu nổi. Thời gian sống ở Mỹ, Tâm bắt đầu đi học. Việc học tiếng Anh với cậu không dễ dàng, nhưng sự tò mò và ý chí đã giúp cậu dần bắt kịp. Những năm đầu, anh chịu nhiều thiệt thòi vì không thể diễn đạt ý nghĩ của mình. Nhưng dần dần, Tâm đã giao tiếp được, kết bạn và thích nghi với môi trường mới. Cuộc sống ở Mỹ mở ra nhiều cơ hội. Khi trưởng thành, Tâm tìm được công việc ổn định. Anh làm việc trong ngành dịch vụ, một công việc tuy không hào nhoáng nhưng đem lại thu nhập đủ nuôi gia đình. Ở nơi đất khách, anh gặp một người phụ nữ gốc Việt hiền lành, hiểu chuyện, và họ kết hôn, sinh ra 2 đứa con kháu khỉnh, ngoan ngoãn. Một ngôi nhà nhỏ nơi ngoại ô, với khoảng sân cỏ xanh và chiếc xe đậu trước cửa,
là hình ảnh mà Tâm vẫn gọi vui là giấc mơ Mỹ của mình. Những buổi tối, anh và vợ cùng ngồi ở phòng khách, lắng nghe tiếng cười của con trẻ, cảm thấy ấm lòng. Đối với anh, đó là hạnh phúc, thứ hạnh phúc mà thời thơ ấu anh chưa từng biết đến. Thế nhưng, giữa những tiện nghi và bình yên ấy, vẫn có một khoảng trống lớn trong tim anh. Mỗi khi nhìn các con, anh lại tự hỏi, cha mình là ai? Mẹ mình ở đâu? Nỗi tò mò ấy không chỉ là khát khao biết về gốc gác, mà còn là nhu cầu tìm thấy mảnh ghép bị mất để hoàn thiện chính mình. Suốt nhiều năm, anh tìm kiếm thông tin qua thư từ, gọi điện về Việt Nam, hỏi han bạn bè, nhưng tất cả chỉ dẫn đến ngõ cụt. Không ảnh, không giấy tờ, không manh mối. Sợi dây kết nối với quá khứ dường như đã bị cắt đứt hoàn toàn. Tâm hiểu rằng mình đã có một cuộc sống mới, một gia đình mới, nhưng câu hỏi mình từ đâu mà đến vẫn âm ỉ cháy. Anh không ngờ rằng hành trình ấy sẽ có một bước ngoặt bất ngờ, bắt đầu từ một bộ xét nghiệm ADN tưởng chừng chỉ để thỏa chí tò mò. Thời gian ở Mỹ trôi qua lặng lẽ. Cuộc sống của Tâm vẫn xoay quanh công việc, gia đình và những lo toan thường nhật. Nhưng trong sâu thẳm, câu hỏi về thân thế chưa bao giờ nguôi. Mỗi khi nghe con hỏi về ông bà nội ngoại, anh lại chần chừ, cố lảng sang chuyện khác. Anh không muốn nói dối, nhưng cũng không có câu trả lời. Những lần nghỉ phép, thay vì đi du lịch xa, Tâm thường tìm đến cộng đồng người Việt tại Mỹ, lân la hỏi chuyện những người cùng cảnh ngộ. Anh nghe nhiều câu chuyện về những đứa trẻ lai khác, có người đã tìm được cha hoặc mẹ, có người vẫn mỏi mòn tìm kiếm. Điều đó càng thôi thúc anh phải làm điều gì đó cho chính mình. Anh bắt đầu viết thư về Việt Nam, nhờ bạn bè dò hỏi. Những bức thư đi rồi lại về tay anh mà không có thông tin mới. Có người khuyên anh nên tìm đến những tổ chức thiện nguyện hỗ trợ con lai. Anh cũng thử gọi điện về Phú Yên, nhờ vài người quen hỏi giúp, nhưng câu trả lời vẫn là những cái lắc đầu. Nhiều đêm, Tâm nằm trằn trọc, tự hỏi liệu mình có quá muộn để tìm cha mẹ hay không. Chiến tranh đã lùi xa, những người ngày ấy có thể đã già yếu, thậm chí không còn nữa. Nhưng một góc trong trái tim anh vẫn không chấp nhận từ bỏ. Năm đó, một người bạn giới thiệu cho anh dịch vụ xét nghiệm ADN. Ban đầu, Tâm chỉ nghĩ đây là cách để biết thêm về gốc gác di truyền, về phần Mỹ trong con người mình. Anh gửi mẫu xét nghiệm đi, không kỳ vọng nhiều. Vậy mà chỉ vài tuần sau, email thông báo kết quả đã thay đổi cả cuộc đời anh. Trong danh sách những người có quan hệ huyết thống, nổi bật lên một cái tên, Chris Murray, người được hệ thống xác định là bác ruột bên nội. Tim anh đập nhanh. Đây là lần đầu tiên, sau mấy chục năm, anh có một đầu mối thật sự. Tâm lập tức liên lạc. Ở đầu dây bên kia, người đàn ông Mỹ lớn tuổi ấy cũng bất ngờ khi nhận được tin. Sau những câu hỏi thăm dè dặt, Chris xác nhận đúng, ông là em trai của Danny Murray, cha ruột của Tâm. Cảm xúc trào dâng. Bao nhiêu năm tìm kiếm, cuối cùng anh đã biết tên cha mình. Nhưng niềm vui ấy nhanh chóng bị thay thế bởi nỗi hụt hẫng. Ông đã qua đời từ năm 1989 trong một vụ tai nạn, tức là khi Tâm mới sang Mỹ, cha anh đã không còn. Anh lặng người, cả đời chờ một cuộc gặp, giờ đây chỉ còn là điều không thể. Anh nghĩ đến những câu hỏi chưa kịp hỏi, những lời chưa bao giờ được nói. Một phần hành trình khép lại, nhưng vẫn còn một phần khác chưa hoàn thành, tìm mẹ. Vài tuần sau, khi vẫn còn đang trong cảm giác trống rỗng vì mất cha, Tâm nhận được một thông báo khác từ hệ thống ADN. Lần này là một kết quả bất ngờ. Một người phụ nữ ở Việt Nam có quan hệ huyết thống gần với anh, khả năng cao là chị em cùng mẹ khác cha. Cảm giác như có ai vừa hé mở một cánh cửa. Anh liên lạc với người phụ nữ ấy và câu chuyện dần sáng tỏ. Chị kể rằng mẹ ruột của họ vẫn còn sống, hiện ở thị xã Sông Cầu, Phú Yên. Khi nghe câu mẹ còn sống em à, Tâm như chết lặng. Tất cả những suy nghĩ tiêu cực bấy lâu, rằng mẹ đã mất, rằng mình bị bỏ rơi, bỗng tan biến. Thay vào đó là một niềm vui xen lẫn lo lắng. Liệu mẹ có nhận anh không? Mẹ còn nhớ đến mình không? Họ hẹn ngày gặp. Tâm lập tức thu xếp công việc, mua vé máy bay về Việt Nam. Anh không quên rủ con gái của bác Chris đi cùng, như một cách để kết nối cả hai bên gia đình. Trên chuyến bay dài, anh nhìn qua cửa sổ, nhớ lại từng mảnh ghép của cuộc đời. 3 ngày tuổi bị bỏ trước cửa quán bar, tuổi thơ thiếu vắng tình thương, những năm tháng ở Mỹ cố gắng xây dựng cuộc sống. Giờ đây, tất cả dẫn anh về một điểm, giây phút gặp lại người đã sinh ra mình. Anh biết, cuộc đoàn tụ sắp tới sẽ không chỉ là một cái ôm giữa mẹ và con. Nó có là sự hàn gắn của hơn 40 năm mất liên lạc, là câu trả lời cho những câu hỏi đã đeo bám anh suốt cả đời. Máy bay hạ cánh xuống sân bay Tuy Hòa trong buổi sáng nhiều mây của tháng 4 năm 2019. Không khí miền Trung ẩm và mặn,
Mùi gió biển phảng phất quen thuộc dù đã hơn 30 năm Tâm rời xa. Anh bước xuống, đôi chân như trùng lại. Anh hít sâu, tự nhủ, chỉ còn một đoạn nữa thôi, mình sẽ gặp mẹ. Trước khi đến sông Cầu, anh nhất quyết ghé thăm mẹ nuôi, người từng nhặt anh trước cửa quán bar năm 1975. Bà giờ đã già yếu, nhưng ánh mắt vẫn hiền như thuở nào. Bà run run nắm tay anh, rưng rưng. Con đã về, má cứ sợ ngày này không kịp nhìn con nữa. Tâm quỳ xuống, nắm lấy bàn tay gầy guộc ấy, cảm ơn bà đã nuôi mình nên người. Anh nói, nếu không có bà, có lẽ hôm nay đã không có anh để trở về tìm mẹ ruột. Rời nhà mẹ nuôi, anh cùng người chị vừa tìm thấy và cô cháu gái của bác Chris đi tiếp về sông Cầu. Quãng đường ven biển đưa họ qua những cánh đồng muối trắng, qua đèo Cả, nơi mà hơn 40 năm trước, một tai nạn đã cắt đứt sợi dây mẹ con. Ngôi nhà của mẹ hiện ra đơn sơ, mái ngói cũ lợp loang lổ. Trước hiên, một người phụ nữ tóc bạc lưng hơi còng đang đứng chờ. Khi thấy bóng con trai bước xuống xe, bà khựng lại. Mấy giây im lặng, rồi bà bước nhanh, nước mắt rơi. Tâm, con của mẹ đây rồi. Cả hai ôm chầm lấy nhau. Anh cảm nhận được hơi ấm run rẩy của mẹ, nghe tiếng bà nấc nghẹn. Nước mắt anh cũng trào ra, ướt vai áo mẹ. Bao nhiêu năm chờ đợi, bao nhiêu câu hỏi, bao nhiêu hình dung, giờ thu lại trong khoảnh khắc ấy. Khi đã bình tĩnh, mẹ bắt đầu kể. Giọng bà lẫn vào tiếng gió biển, đưa Tâm trở về Tuy Hòa của những năm đầu 1970. Khi ấy, bà là cô gái 23 tuổi, làm thuê ở một quán ăn gần căn cứ Mỹ. Một chiều năm 1973, bà gặp Danny Murray, người lính Mỹ có đôi mắt xanh và nụ cười hiền. Những lần gặp sau, từ lời chào vụng về đến những buổi dạo biển, tình yêu nảy nở dù cả hai biết ngày chia tay sẽ đến. Tháng 3 năm 1975, Danny nhận lệnh rút quân gấp. Ông không kịp gặp lại bà, chỉ để lại lời hứa sẽ quay lại. Vài tuần sau, bà phát hiện mình mang thai. Dù khó khăn, bà quyết giữ đứa con, kết quả của tình yêu ngắn ngủi ấy. Khi Tâm chào đời tháng 9 năm 1975, bà mang gửi tạm cho bà Vân để ra Nha Trang làm giấy tờ. Nhưng trên đường đi, bị tai nạn ở đèo Cả khiến bà phải nằm viện hơn 3 tuần. Khi trở về, bà Vân đã dọn đi, mất mọi liên lạc. Mẹ tìm con mãi, hồi đó làm gì có điện thoại, có mạng như bây giờ. Rồi mẹ cũng phải đi làm, thời gian trôi qua, lúc nào mẹ cũng cầu trời cho con được sống yên lành. Nghe xong, Tâm thấy trong lòng nhẹ hẳn. Suốt mấy chục năm, anh từng nghĩ mình bị bỏ rơi. Nhưng sự thật là mẹ chưa bao giờ muốn rời xa anh. Chính tai nạn và thời cuộc đã cướp mất những năm tháng mẹ con bên nhau. Những ngày ở sông Cầu, anh và mẹ quấn quýt bên nhau. Họ kể cho nhau nghe về cuộc sống đã qua. Mẹ về những năm tháng lam lũ, anh về hành trình ở Mỹ, về vợ con, công việc. Mẹ hỏi kỹ về từng đứa cháu, ánh mắt đầy tự hào khi biết con trai mình đã có một gia đình hạnh phúc. Anh cũng dành thời gian cho người chị mới tìm thấy. Họ cùng nhau đi thăm mộ ông bà, ngồi hàng giờ ở quán cà phê ven biển chỉ để chuyện trò. Những khoảng trống trong gia phả của anh dần được lấp đầy. Ngày chia tay, mẹ nắm chặt tay anh. Mẹ không mong gì hơn là con được mạnh khỏe, bình an. Giờ mẹ biết con đã sống tốt, mẹ yên lòng rồi. Anh đáp, giọng nghẹn. Con cũng vậy. Con chỉ mong mẹ sống lâu, để con còn được chăm sóc mẹ. Trở lại Mỹ, Tâm vẫn giữ thói quen gọi điện cho mẹ hàng tuần. Mỗi lần nhìn thấy gương mặt mẹ qua màn hình điện thoại, anh lại thấy như mình vừa được thêm một mảnh ghép của hạnh phúc. Với anh, hành trình này không chỉ là câu chuyện tìm cha tìm mẹ, nó là hành trình tìm lại chính mình. Dù cha đã mất từ năm 1989, nhưng anh vẫn may mắn biết được gốc gác và được gặp mẹ trong những năm tháng cuối đời của bà. Anh chưa từng oán trách số phận. Thay vào đó, anh biết ơn cả hai người phụ nữ, mẹ ruột đã sinh ra mình và mẹ nuôi đã cưu mang mình. Một người trao cho anh sự sống, một người nuôi anh khôn lớn. Cả hai, theo cách riêng, đã yêu thương anh. Nếu có điều gì tôi muốn gửi gắm, thì đó là đừng bao giờ bỏ cuộc khi tìm kiếm người thân. Dù mất bao nhiêu năm, chỉ cần còn một tia hy vọng, hãy giữ lấy. Bởi phép màu đôi khi đến chậm, nhưng nó vẫn đến. Hành trình gần nửa thế kỷ đi tìm thân thế của Nguyễn Ngọc Tâm khép lại với những giọt nước mắt, nhưng là những giọt nước mắt hạnh phúc. Câu chuyện ấy đã chạm đến hàng triệu trái tim, không chỉ vì sự đoàn tụ, mà còn vì thông điệp giản dị, tình thân, dù bị ngăn cách bởi thời gian và biến cố, vẫn luôn tìm được đường trở về. Nếu bạn tin rằng mỗi con người đều có một sợi dây vô hình kết nối với cội nguồn của mình, hãy ở lại cùng chúng tôi đến cuối câu chuyện. Và đừng quên để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận.
Cùng nhấn đăng ký kênh để đón xem những câu chuyện đoàn tụ và chữa lành tiếp theo.